Sát nhân bệnh hoạn, lột da người tình. Khu phố chợ ở huyện Xuyên Mộc, Bà Rịa Vũng Tàu, ban ngày tấp nập nhưng đêm xuống lại vắng vẻ lạ thường. Đèn đường hắt lên những bóng đổ siêu vẹo, từng cơn gió lạnh từ rừng cao su thổi qua khiến không khí càng thêm âm u. Cách chợ không xa có một tiệm làm tóc cũ kỹ tên Ngọc Hạnh, chủ tiệm là bà Hạnh, người phụ nữ góa chồng, sống một mình. Bà Hạnh làm nghề hơn 20 năm, nổi tiếng với tay nghề tẩy trắng da mặt. Mấy cô gái trong vùng thích đến tiệm vì bà có loại kem đặc biệt, bôi vào da cứ trắng bật lên thấy rõ. Nhưng cũng có lời đồn, ai đến làm trắng vào buổi tối, da rẻ sau đó tuy đẹp, nhưng sắc mặt lúc nào cũng nhợt nhạt, ánh mắt trống rỗng như mất hồn. Tối nay, trời mưa lâm thâm. Khoa, gã chạy xe ba gác, dừng xe gần tiệm để trú mưa. Từ góc khuất, gã thấy một cô gái trẻ bước vào tiệm. Cô mặc váy đỏ, dáng người mảnh mai, tóc xõa dài che nửa gương mặt. Lạ một điều, Khoa chưa từng thấy cô ta trong vùng. Cửa tiệm mở ra, bà Hạnh đứng đó, ánh mắt quét nhanh một vòng rồi kéo cô gái vào trong. Cánh cửa khép lại. Không gian trở về tĩnh lặng. Khoa không rời mắt khỏi tiệm làm tóc. Gã nhớ lại cách đây hơn 1 tháng, cũng vào đêm mưa thế này, có một cô gái khác bước vào đó. Và từ hôm sau, chẳng ai còn thấy cô ta đâu nữa. Nửa tiếng trôi qua, đột nhiên, đèn trong tiệm vụt tắt. Khoa cau mày. Gã nghe loáng thoáng tiếng kéo cắt vải xoạt xoạt vang lên bên trong. Một mùi tanh nhẹ theo gió phả ra. Gió thốc mạnh làm cánh cửa sổ khẽ mở. Trong khoảnh khắc, Khoa thấy bên trong phòng một gương mặt trắng bệch, không mắt, không môi, trơn nhẵn như mặt nạ da người đang treo lơ lửng trên giá phơi khăn. Tim gã thắt lại, ngay lúc đó cánh cửa tiệm bật mở. Một bàn tay gầy guộc bấu lấy khung cửa. Giọng bà Hạnh vang lên, nhẹ như gió thoảng. Còn đứng đó làm gì? Vào đây thử một lớp da mới đi. Khoa không nhớ rõ mình về nhà bằng cách nào. Hình ảnh gương mặt trắng bệch treo trên giá khăn ám vào đầu óc khiến gã bứt rứt. Gió đêm lạnh quất vào mặt nhưng sống lưng gã nóng ran. Tiệm Ngọc Hạnh vẫn sáng đèn vào mỗi tối. Người ta bảo bà Hạnh có loại kem bí truyền, bôi vào da là trắng ngay lập tức. Cô gái mặc váy đỏ hôm trước, đến giờ vẫn chưa thấy xuất hiện. Nghĩ đến đó, Khoa rùng mình. Trong chợ có người bàn tán, vài ba tháng lại có một cô gái mất tích, đa phần là dân nơi khác. Công an từng điều tra, nhưng chẳng lần nào tìm ra dấu vết. Người thì bảo họ tự bỏ đi, kẻ lại thì thào về thứ gì đó bên trong tiệm. Hân, cô chủ sạp trái cây đầu chợ, có lần nghe mấy bà khách nói nhỏ với nhau. Họ bảo từng thấy những vệt nước đỏ thẫm chảy ra từ cửa sau tiệm Ngọc Hạnh vào sáng sớm. Nhưng mỗi lần có người hỏi, bà Hạnh chỉ cười, bảo do phẩm nhuộm tóc. Tối nay, Khoa đậu xe ở một góc tối quan sát. Tiệm vẫn mở cửa, nhưng rèm che kín hơn mọi khi. Đèn bên trong chập chờn, bóng người thấp thoáng. Gã thấy một người đàn ông trung niên bước vào. Dáng ông ta khắc khổ, mặc áo sơ mi sờn rách, có vẻ là dân lao động. 10 phút trôi qua, cửa tiệm vẫn đóng. Đột nhiên, một tiếng động vang lên, giống như tiếng cào vào gỗ. Khoa nín thở. Bóng người bên trong lắc lư qua lại, rồi ngã gục. Đèn phụt tắt. Khoa bước ra khỏi chỗ nấp. Gã muốn chạy lại nhìn cho rõ, nhưng một bàn tay kéo mạnh áo gã từ phía sau. Hân đứng đó, mặt tái xanh. Hân hạ giọng, mắt vẫn dán vào tiệm. Cô bảo, nửa đêm qua cô thấy bà Hạnh khiêng một bao tải ra cửa sau. Cái bao động đậy. Gió từ rừng cao su rít mạnh, cửa tiệm hé ra một khe nhỏ. Trong ánh sáng lờ mờ, Khoa thấy bà Hạnh đang nhìn họ, cặp mắt như thể biết hết mọi chuyện. Gió từ phía rừng cao su thổi mạnh, lùa qua dãy phố nhỏ ở thị trấn Phú Mỹ, Bà Rịa Vũng Tàu. Tiệm Ngọc Hạnh tối nay vẫn mở, rèm cửa che kín. Khoa đứng phía bên kia đường, tay nắm chặt vạt áo. Bên cạnh, Hân cúi đầu, hơi thở nặng nề. Cả hai vừa thoáng thấy bà Hạnh nhìn ra từ khe cửa. Dù ánh đèn lờ mờ, Khoa vẫn cảm nhận rõ sự kỳ lạ trong đôi mắt ấy. Lạnh lẽo, không chút cảm xúc. Bên trong tiệm có tiếng động như ai đó kéo lê vật nặng. Hân bám chặt cánh tay Khoa thì thầm đủ để gã nghe. Bà ta không chỉ làm đẹp cho người ta mà còn làm đẹp cho chính mình. Khoa quay lại, gương mặt cô tái nhợt. Hân kể, cách đây không lâu một cô gái làm phục vụ trong quán cà phê ven đường cũng biến mất. Cô gái đó từng ghé tiệm Ngọc Hạnh vài lần, sau đó không ai gặp lại. Người chủ quán tìm đến tiệm hỏi, nhưng bà Hạnh bảo cô ta đã rời thị trấn. Một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng Khoa. Gã liếc nhìn đồng hồ, kim chỉ gần nửa đêm. Phía bên kia đường, cửa tiệm động đậy. Một bóng người xuất hiện. Một cô gái trẻ mặc váy trắng bước ra, dáng đi nhẹ nhàng, nhưng gương mặt bị khuất trong bóng tối. Hân nắm chặt tay Khoa hơn. Đó là cô gái phục vụ quán cà phê. Nhưng trên cổ cô ta có một đường cắt kéo dài.
da mặt hơi nhăn nhúm như vừa được khâu lại. Gió vẫn thổi từ rừng cao su về, mang theo hơi lạnh lạ thường. Tiệm Ngọc Hạnh bên kia đường đóng chặt cửa. Bóng cô gái mặc váy trắng đã biến mất, để lại vệt ẩm ướt kéo dài trên nền gạch. Hân rùng mình, lùi một bước. Khoa nhìn chằm chằm vào vết nước, cảm giác cổ họng khô khốc. Cả hai đứng đó một lúc lâu, không ai dám nói gì. Đèn đường nhấp nháy vài lần rồi phụt tắt. Trước khi bóng tối nuốt trọn con phố, Khoa thoáng thấy thứ gì đó ngay trên cửa kính tiệm. Một gương mặt, nhưng không phải của bà Hạnh. Gương mặt đó nhợt nhạt, đôi mắt vô hồn, da căng bóng một cách bất thường. Không có mũi, chỉ là hai lỗ nhỏ. Miệng mím chặt, viền môi như được khâu lại. Khoa nuốt khan, nắm tay Hân kéo đi. Cả hai chạy dọc con đường vắng, lòng ngập tràn bất an. Họ dừng lại ở một quán nước ven đường. Ông chủ quán, một người đàn ông trung niên, nhìn họ bằng ánh mắt dò xét. Khi nghe Khoa hỏi về tiệm Ngọc Hạnh, nét mặt ông sa sầm. Tiệm đó mở hơn chục năm nhưng ít ai vào. Người ra thì có, mà kẻ trở lại thì không nhiều. Những cô gái trẻ thích làm đẹp, thích da trắng, mặt mịn. Nhưng có ai tự hỏi cái giá của nó là gì không? Hân nắm chặt mép bàn. Ông chủ quán hạ giọng, kể về những cô gái biến mất. Những tiếng rên rỉ ban đêm phát ra từ tiệm. Người ta đồn rằng bà Hạnh không chỉ chăm sóc da mà còn thay da. Cả hai chưa kịp phản ứng thì một tiếng động vang lên từ phía sau. Cánh cửa kính của quán phản chiếu một hình ảnh mờ ảo, gương mặt trắng bệch, đôi mắt vô hồn. Cô gái mặc váy trắng đang đứng đó ngay sau lưng họ. Cơn gió từ hướng rừng cao su lùa qua khe cửa, làm tấm rèm cửa sổ khẽ lay động. Tiệm Ngọc Hạnh vẫn đóng kín. Dưới ánh đèn đường vàng vọt, bảng hiệu cũ kỹ in hai chữ thẩm mỹ, lấp ló sau lớp bụi dày. Hân kéo tay Khoa, giọng thấp hẳn xuống. Chủ quán nước lúc nãy đã kể quá nhiều thứ kỳ quái. Những cô gái sau khi đến tiệm da mặt căng bóng lạ thường, trắng nhợt như sáp nến. Có người về nhà thì thấy mùi hương phảng phất không rời. Có người mất tích không dấu vết. Cảnh sát từng điều tra nhưng chẳng có bằng chứng nào. Khoa chậm rãi tiến đến cửa tiệm. Cánh cửa kính phản chiếu bóng dáng hai người méo mó dưới ánh đèn. Lớp kính phủ một màn hơi nước như có ai vừa thở vào. Cậu giơ tay lau thử. Một gương mặt xuất hiện ngay bên trong. Mắt Hân mở to. Cô kéo giật tay Khoa lùi lại. Nhưng không có ai sau lớp kính, chỉ là hình phản chiếu của chính họ, méo mó kỳ dị. Hân hít sâu, cố giữ bình tĩnh. Khoa đưa tay lên gõ cửa. Không ai trả lời. Bỗng dưng, ổ khóa cũ kỹ tự động bật mở. Cánh cửa khe khẽ hé ra, để lộ khoảng tối phía trong. Một mùi hương thoang thoảng bay ra ngoài. Không thơm, cũng không hẳn hôi, nhưng làm người ta khó chịu. Hân siết chặt cổ tay Khoa. Cậu bước vào, kéo theo cô. Bên trong, không gian tĩnh mịch đến nghẹt thở. Một hàng ghế salon kê sát tường. Đèn neon mờ nhạt chớp tắt. Phía cuối quầy lễ tân, một người phụ nữ đang đứng quay lưng về phía họ. Mái tóc xoăn được búi gọn, váy dài che đi phần chân. Bà ta bất động như một bức tượng. Khoa cất tiếng gọi nhỏ. Người phụ nữ khẽ xoay đầu lại. Không có khuôn mặt, chỉ là một lớp da trắng toát, căng phồng, không mắt, không mũi. Chỉ có một đường rạch dài ngay giữa, như một chiếc khẩu trang bị khâu kín. Hân kéo mạnh tay Khoa, nhưng cậu vẫn đứng yên. Người phụ nữ phía sau quầy tiếp tân không nhúc nhích. Bầu không khí nặng nề bao trùm căn phòng. Ánh đèn neon mờ nhạt phản chiếu lên lớp da căng bóng, không hề có ngũ quan. Hân không thở nổi, lùi dần ra cửa. Bỗng, một âm thanh khe khẽ vang lên như có ai đó cào vào mặt kính. Khoa quay ngoắt lại, nhìn về phía cửa sổ lớn bên hông tiệm. Những vệt móng tay dài ngoằng trượt xuống mặt kính, để lại dấu vết nhầy nhụa. Hân cắn chặt môi, kéo Khoa chạy ra ngoài. Nhưng cánh cửa đã đóng chặt từ lúc nào. Không ai đụng vào, nhưng chốt khóa đã xoay ngược. Sau quầy tiếp tân, người phụ nữ bắt đầu cử động. Cái đầu trắng toát hơi nghiêng qua một bên. Làn da nhăn nhúm rồi giãn ra như có thứ gì đó bên trong đang co giật. Một giọng nói cất lên, khàn đục, vang vọng khắp căn phòng. Mấy đứa đến rồi sao? Hân lùi sát vào tường. Cô có cảm giác như ai đó đang đứng ngay sau gáy mình, hơi thở phả nhẹ vào da. Nhưng khi quay đầu lại, không có ai. Khoa nắm chặt cổ tay cô, kéo về phía cuối căn phòng. Tấm rèm nhung đỏ buông kín che đi lối đi phía sau. Giọng nói kia lại vang lên, lần này gần hơn. Có muốn đẹp hơn không? Giọng nói kéo dài, đều đều, giống như tiếng ai đó lặp đi lặp lại một câu duy nhất. Rèm cửa khẽ lay động. Một bàn tay gầy guộc thò ra, móng tay bám đầy đất cát. Hân bật lùi lại, nhưng Khoa đã chặn phía sau. Họ kẹt giữa hai phía. Người phụ nữ không mặt và cái bàn tay thò ra từ trong màn rèm. Bỗng, từ phía trong rèm vang lên tiếng cười khe khẽ. Rèm vén lên,
để lộ một hành lang hẹp. Đèn trên trần nhấp nháy liên tục. Một bóng người đứng giữa lối đi, tay cầm một con dao nhỏ. Lưỡi dao phản chiếu ánh sáng nhợt nhạt. Muốn đẹp hơn thì vào đây. Khoa kéo mạnh Hân chạy về phía cửa chính. Cậu vặn chốt cửa nhưng nó không nhúc nhích. Sau lưng tiếng chân trần kéo lê trên nền gạch ngày một gần. Khoa siết chặt tay Hân, mồ hôi dịn ra đầy lòng bàn tay. Bên ngoài tiệm làm tóc, trời thành phố Vinh đã tối hẳn, nhưng trong này ánh đèn vàng cứ chập chờn, cánh cửa vẫn khóa cứng. Phía sau, bước chân trần lê trên sàn gạch ngày càng gần. Hân nhìn quanh, chỉ có một lối thoát, tấm rèm nhung đỏ dẫn vào hành lang phía sau. Cô kéo mạnh tay Khoa, lao về phía đó. Rèm vén lên, một mùi hôi thối nồng nặc xộc vào mũi. Trước mặt là dãy hành lang dài, tối mờ, hai bên là những cánh cửa gỗ khép hờ. Từ phía sau, giọng nói khàn khàn vang lên lần nữa. Muốn đẹp hơn không? Hân không ngoái lại, chỉ chạy thẳng về cuối hành lang. Khoa bám sát theo sau. Hai người chạy qua những cánh cửa, nhưng tất cả đều khóa. Không gian bức bối, như thể từng bức tường đang khép dần vào nhau. Hân bất chợt khựng lại, cuối hành lang, một cánh cửa duy nhất hé mở. Đèn trong phòng chớp chớp, bóng dáng một người phụ nữ thấp thoáng sau tấm gương lớn giữa phòng. Khoa kéo Hân vào trong, đóng sập cửa lại. Trong phòng, tấm gương phản chiếu hình ảnh họ, nhưng có gì đó sai sai. Cả hai đều thấy mình trong gương, nhưng không phải chính họ. Da mặt họ trong gương trắng bệch, nụ cười méo mó kéo dài đến tận mang tai. Hân lùi lại nhưng bóng người trong gương vẫn đứng yên, không di chuyển theo cô. Một tiếng gõ vang lên. Từ phía sau gương, có ai đó gõ 3 tiếng rõ ràng. Khoa nín thở, tay nắm chặt tay nắm cửa. Nhưng ngay khoảnh khắc ấy, giọng nói kia lại cất lên, ngay sát bên tai. Muốn đẹp hơn không? Tấm gương rung lên bần bật, rồi từ trong gương, những bàn tay gầy guộc bắt đầu thò ra. Hân lùi lại, lưng chạm vào tường. Từ trong gương, những bàn tay gầy guộc vươn ra, bấu víu vào khung kính như đang cố thoát khỏi đó. Khoa kéo tay Hân, nhưng cô đứng sững. Trên tấm gương, khuôn mặt cô phản chiếu với nụ cười kỳ quái, không phải nụ cười của chính cô. Tiệm làm tóc trên đường Lê Hồng Phong, thành phố Vinh đã đóng cửa từ lâu. Không ai biết tại sao chủ tiệm đột ngột biến mất. Chỉ có lời đồn rằng bất cứ ai bước vào căn phòng phía sau sẽ không thể quay trở ra. Bàn tay từ gương túm lấy cổ tay Hân, một lực kéo mạnh đến mức cô chao đảo. Hân hét lên nhưng âm thanh như bị nuốt chửng trong không gian ngột ngạt. Khoa lao tới, giật mạnh tay cô ra. Gương vỡ tan, không có máu, không có mảnh kính rơi xuống, chỉ còn lại một khoảng tối đen như vực sâu. Và từ trong đó, một đôi mắt mở ra. Hân run rẩy lùi dần về phía cửa. Khoa nắm chặt tay cô, đẩy mạnh cánh cửa sau lưng. Cửa bật mở, cả hai lao ra ngoài. Nhưng hành lang không còn như trước. Hai bên tường là những tấm gương giống hệt nhau, kéo dài đến vô tận. Từ trong những tấm gương đó, có gì đó đang quan sát họ. Hân và Khoa chạy dọc theo hành lang. Từng tấm gương hai bên phản chiếu những hình ảnh không thuộc về họ. Gương mặt trong đó nhợt nhạt, ánh mắt trống rỗng theo dõi từng cử động. Cuối hành lang, một cánh cửa gỗ hiện ra. Khoa đẩy mạnh, nhưng nó không nhúc nhích. Phía sau, những hình bóng trong gương dần bước ra, đôi mắt đỏ rực trong bóng tối. Hân giúp sợi dây chuyền có mặt đá nhỏ đeo trên cổ ném mạnh xuống sàn. Viên đá vỡ vụn, tạo ra một vầng sáng mờ ảo bao trùm hai người. Đám bóng tối chững lại, lùi dần. Cánh cửa bật mở. Cả hai lao qua cánh cửa, ngã xuống nền đất lạnh. Khi ngước lên, họ đã ở bên ngoài tiệm làm tóc. Mọi thứ im ắng, không còn hành lang vô tận, không còn tấm gương nào. Hân nhìn quanh, tấm bảng cũ kỹ treo trước cửa tiệm lắc lư nhẹ. Dòng chữ đã mờ gần hết, chỉ còn 3 chữ rõ ràng. Đừng nhìn gương.